mèo con rửa mặt. Sao lại dùng tay? Khăn ở trên dây. Sao mèo không lấy? Mèo quên rồi đấy. Bé chẳng thế đâu. Bé lấy khăn lau, vừa mau vừa sạch. Ông mặt trời óng ánh, tỏa nắng hai mẹ con. Bóng mẹ và bóng con dắt nhau đi trên đường. Ông nhíu mắt nhìn em, em nhíu mắt nhìn ông. Ông ở trên trời nhé, cháu ở dưới này thôi. Hai ông cháu cùng cười, mẹ cười đi bên cạnh. Thưa mẹ và cô, buổi sáng bé chào mẹ, chạy đến ôm cổ cô. Buổi chiều bé chào cô, rồi xà vào lòng mẹ. Mặt trời mọc rồi lặn, trên đôi chân lon ton. Hai chân trời của con là mẹ và cô giáo. Lấy tâm cho bà, cô giáo dạy cháu về nhà. Ăn xong nhớ lấy cho bà cái tâm, nhưng bà đã rụng hết răng. Cháu không còn được lấy tâm cho bà. Em đi rót nước bưng ra, chè thơm hương tỏa khắp nhà vui vui. Con cua tám cẳng, nghênh ngang hai càng, đeo chiếc yếm trắng, dạo chơi đồng làng. Tập đến, mặt trời chỉ có một, mọc lên để làm ngày. Người có hai bàn tay, sinh ra mà làm việc, một sau và hai trước. Kìa ba bánh xích lô, giấc ngủ cùng giấc mơ, bốn chân giường nâng đỡ. Lá cờ tươi màu đỏ, nở năm cánh sao vàng. Con xúc sắc lăn tăn, vuông vuông đều sáu mặt. Thứ hai đến chủ nhật, tuần lễ có bảy ngày. Bác cua càng đến hay, tám chân bỏ ngang thế. Các bạn ơi nhớ nhé, sau 8 đến 9, 10 lại đây học cho vui. Mặt trời chỉ có một, giúp mẹ. Hôm nay chủ nhật, được nghỉ ở nhà. Em giúp mẹ cha nhặt rau quét dọn, áo quần xếp gọn, dỗ bé cùng chơi. Cha mẹ vui cười, khen con ngoan quá. Bài thơ chú cuội. Chú cuội ngồi gốc cây đa, để trâu ăn lúa gọi cha ời ời. Cha còn cắt cỏ trên trời, mẹ còn cưỡi ngựa đi mời quan viên. Ông thì cầm bút cầm nghiên, ông thì cầm tiền đi chuộc lá đa. Bài thơ về quê. Nghỉ hè bé lại thăm quê, được đi lên dãy, được về tắm sông. Thăm bà rồi lại thăm ông, thả diều câu cá sướng không chi bằng. Đêm về ngồi ngắm ông trăng, nghe ông kể chuyện chị Hằng ngày xưa. Bà rang đậu lạc thơm chưa, mời ông bà bé say sưa chuyện trò. Con mèo mà trèo cây cao, hỏi thăm chú chuột đi đâu vắng nhà. Chú chuột đi chợ đường xa, mua mắm mua muối dỗ cha chú mèo. Cục ta cục tác, dìu con hung ác,
bay lượn trên đầu. Gà con chơi đâu? Mau về mẹ ủ. Mẹ con đông đủ, chẳng sợ diều hâu.